Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn một cái nghề của mấy anh em bên thợ hồ. Và cái nghề này nó cũng khá là đặc biệt vì nó đòi hỏi cái yếu tố thẩm mỹ, là cái tính nghệ thuật ở phía bên trong cái nghề này, đó chính là nghề làm chậu kiển. Hiện tại thì mình đang đến tham quan một cái cơ sở sản xuất chậu kiển, và những cái hình dạng của những cái chậu kiển này nó rất là phong phú và đa dạng, kèm theo những cái hoa văn rất tinh xảo và đẹp mắt, nên mình chia sẻ đến mọi người. Đó là cái lý do mà mình làm cái video clip này. Cái nghề làm chậu kiển này cũng không biết xuất phát từ đâu, và cũng không ai biết được là nó ra đời từ khi nào. Chỉ biết được rằng là cái nghề làm chậu kiển này nó được xuất phát do nhu cầu của thị trường, do nhu cầu của những người chơi cây kiển bonsai. Về cái hình dạng của chậu kiển thì nó có rất là nhiều những cái hình dạng và cái kích thước khác nhau, kèm theo những cái hoa văn trang trí rất tinh xảo và đẹp mắt. Để hoàn thành những cái chậu kiển đến tay khách hàng thì phải trải qua rất là nhiều công đoạn, và hoàn thành một cái chậu kiển này thì nó tốn rất là nhiều công phu, cũng như là cái thời gian. Trước mắt các bạn đó chính là một cái anh thợ, ảnh đang hoàn chỉnh cái công đoạn sau cùng của cái chậu kiển này, đó chính là cái giai đoạn tạo bóng và sơn PU tạo bóng cho cái chậu kiển. Trước mắt các bạn là một cái chậu này hình chữ nhật, và cái chiều cao của nó khoảng chừng 4 tấc, với hoa văn hình trang trí là hoa mai và những cái phù điêu cổ điển rất là đẹp mắt, và được sơn giả đá. Đây chính là cái công đoạn mà cái anh thợ hồ này ảnh làm cái chân của cái chậu kiển hình chữ nhật này. Để có một cái chậu kiển đẹp đến tay người tiêu dùng phải trải qua rất nhiều công đoạn, và những cái bàn tay khéo léo của những cái anh thợ này hoàn chỉnh trong một cái thời gian từ 3 cho đến 7 ngày mới xong một cái chậu kiển. Như mình nói ở ban đầu thì cái công việc mà làm chậu kiển này cũng chính là một trong những công việc của những cái anh thợ hồ. Muốn làm cái công việc này thì các bạn phải trải qua một cái nghề ngồi trước. Và hiện tại cái anh thợ này đang làm đến cái giai đoạn là làm vào chỉ cho cái chân của cái chậu kiển. Hiện tại đây chính là anh thợ này, ảnh đang thực hiện cái công đoạn là chét gốc, chét 4 cái gốc của cái chậu này sau khi được tháo khuôn ra. Và theo như ảnh chia sẻ thì cái thời gian hoàn chỉnh một cái chậu như thế này thì mất cái thời gian là khoảng 1 tuần. Đây chính là một cái chị phụ nữ đang tiến hành vệ sinh cái chậu này, vệ sinh và lội đi những cái chỗ mà nó còn chưa hoàn chỉnh, những cái ba vớ của cái vật liệu hồ và bê tông. Đây là những cái chân chậu mà sau khi được tháo khuôn ra thì nó khô trắng như thế này. Qua bên đây là sẽ có một cái chị thợ, cái chị này giúp hoàn chỉnh lại những cái hoa văn và loại bỏ đi những cái ba vớ, cũng giống như là những cái chỗ mà nó còn rò rề và nó còn bạc đám cái ba vớ, giúp cho cái hoa văn mà trở nên tinh xảo và sắc nét hơn. Em cho hỏi là cái công đoạn mà em đang làm đó là công đoạn gì với em? Cắt gì?
Cắt chuyển hả? Cắt chuyển để mình tạo cái hoa văn đó cho nó đúng không? Em cho anh hỏi là để hoàn chỉnh một cái chậu kiển như vậy là mình mất cái thời gian khoảng bao lâu ha? Có cái thì 1 ngày 2 ngày, có cái thì 4-5 ngày nó mới xong. Rồi. Rồi, cảm ơn nha. Và khi có dịp đến cái cơ sở này để tham quan thì mình thấy cái không khí làm việc của mọi người rất là sôi động. Mỗi một người sẽ có một cái khâu hoàn thiện riêng. Đây chính là một cái khuôn mà đang được tiến hành đổ bê tông vào trong cái khuôn. Kế bên cái khuôn đó thì nó có một cái máy đầm. Cái máy đầm này nó có tác dụng là làm cho cái bê tông nó được lèn chặt và nó vẽ lại ở trong cái khuôn này để giúp cho cái chậu không có bị rỗ và bị rỗng. Đây chính là một cái chiếc chậu hình lục giác sau khi đã được tạo khuôn xong. Thì hiện tại là những cái chiếc chậu này đang đợi cho nó đủ cái thời gian mà nó đông kết đó. Thì tôi mới tiến hành tháo cái khuôn ra. Chậu ở đây thì nó có rất là nhiều những cái kích cỡ, rất là nhiều những cái chủng loại, cũng giống như là cái hoa văn khác nhau. Thì như vậy cũng tương ứng là nó cũng sẽ có cái giá thành khác nhau. Và trong cái video clip này mình cũng để số điện thoại cũng giống như là cái cơ sở của cái chậu kiển này ở phần miêu tả. Những bạn nào có quan tâm và có nhu cầu mua thì các bạn liên hệ qua số điện thoại của chủ cơ sở này nhé. Và theo như cái cảm nhận của mình thì những cái chậu kiển này nó có một cái hoa văn rất là đẹp, rất là tinh xảo. Và cái việc tạo nên một cái chậu kiển như thế này nó cũng lắp rất là nhiều công phu. Những cái chậu kiển này nó giúp làm tăng thêm cái độ thẩm mỹ và tăng lên cái độ hoành tráng cho những cây kiển và bonsai. Và cái việc mà góp phần vào cái vẻ đẹp của một cái chậu bonsai thì cái chậu kiển này nó chiếm khoảng 20%. Và đây chính là chiếc chậu bằng bê tông được sơn màu đen. Theo như cái cảm nhận của mình thì sơn màu đen thì nó rất là đơn giản và nó tạo nên cái yếu tố thẩm mỹ cũng rất là tốt. Hoa văn thì tinh xảo. Còn những cái loại hoa văn thì mang một cái biểu tượng rất là đặc trưng về cây cảnh, chim thú, hoa lá. Còn đây chính là một cái chiếc chậu được trang trí với hình thức họa tiết, đó chính là bông sen và những cái chim cò và những cái hình phù điêu được sơn với một cái màu giả đá cẩm thạch. Anh ơi, hiện tại bây giờ là anh đang làm cái công đoạn gì của cái chậu kiển này vậy? Sơn, mình sơn màu với mình sơn PU phải không anh? Dạ. Cái này là mình từng cái loại khác nhau là mình phải sơn cái màu khác nhau hay là phải sơn chung một màu hết? Dạ, tùy theo cái chậu mà mình tiến hành mình sơn cái màu đúng không anh? Còn đây chính là một cái chậu tròn, cái đường kính của nó là khoảng 1 mét, được trang trí với cái họa tiết hoa văn là những cái cây mai, chim và muôn thú. Cũng thông qua cái video này mình cũng muốn chia sẻ đến mọi người cái công việc làm một cái chậu đôn, một cái chậu kiển gửi đến người tiêu dùng phải trải qua bao nhiêu cái công đoạn nó như thế nào để giúp cho mọi người có một cái nhìn tổng quát hơn về cái vật liệu làm nên những cái chậu kiển này. Và hy vọng rằng là trong tương lai thì cái nghề đập chậu kiển này ngày càng được phát triển hơn nữa. Và cái video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.